Có những lúc, miệng mình không cãi ai hết, nhưng trong đầu, mình đã mắng người ta rất nhiều rồi. Và đáng sợ nhất là, tôi từng nghĩ như vậy là không sao. Và ngày hôm đó, tôi phát hiện ra, có khi cái ác đáng sợ nhất, không nằm ở hành động, mà nằm ở một ý niệm rất nhỏ, vừa kịp sinh ra trong đầu mình. Đó là tâm tranh đấu của tôi quá lớn. Tôi muốn kể lại một chuyện rất nhỏ. Không có bi kịch. Không có nước mắt. Không có ai làm gì quá đáng với tôi cả. Đó là một buổi đi làm thủ tục hành chính giữa trời nắng gắt. Nhưng chính ở nơi đông đúc, ngột ngạt và đầy tiếng người đó, tôi nhìn thấy một thứ mà nhiều năm tu luyện rồi. Tôi cứ tưởng mình đã bỏ được. Nếu bạn từng nghĩ mình sống tử tế như vậy chắc cũng ổn rồi, thì có thể câu chuyện này sẽ khiến bạn phải nhìn lại chính mình, giống như tôi. Hôm đó trời rất nóng, cái kiểu nắng của mùa khô ở miền Nam. Không chỉ nóng trên da mà còn làm người ta dễ cáu trong đầu. Tôi chạy xe trên một con đường đầy xe tải. Xe máy chen ngang. Còi xe bấm liên tục. Có người vượt đèn tín hiệu. Có người chạy ngược chiều. Có chiếc xe tải ép sát làm tôi phải né vào lề. Mồ hôi chảy ướt đẫm sau lưng áo. Tôi nhớ lúc dừng xe ở một ngã tư. Nhìn dòng người chen nhau phía trước mà trong đầu đã bắt đầu khó chịu. Không phải khó chịu với một ai cụ thể, mà là cảm giác bực bội âm ỉ với mọi thứ xung quanh. Tôi vào nơi làm thủ tục hành chính, đông kín người, không khí bên trong vừa nóng vừa ngột ngạt, tiếng gọi số thứ tự, tiếng người hỏi nhau, tiếng giấy tờ lật qua lật lại. Một em bé khoảng 5 tuổi ngồi cạnh mẹ nói liên tục không ngừng. Người mẹ thì mặt căng thẳng vì thiếu giấy tờ gì đó. Có người đứng chống nạnh, có người thở dài, có vài người bắt đầu nói lớn tiếng vì chờ quá lâu. Tôi ngồi xuống ghế nhựa, cảm giác mệt trong người, bắt đầu chuyển thành sự khó chịu trong tâm. Nhưng lúc đó tôi không nhận ra, tôi cứ nghĩ mình vẫn đang bình thường. Tôi vẫn im lặng, vẫn giữ vẻ mặt ôn hòa, vẫn không gây chuyện với ai. Cho đến khi tôi gặp nhân viên tiếp nhận hồ sơ, cô ấy nói chuyện nhanh, lạnh và hơi cộc, ánh mắt gần như không nhìn người đối diện. Tôi hỏi lại một chi tiết trong giấy tờ. Cô ấy trả lời với giọng rất thiếu kiên nhẫn. Chỉ vài giây thôi, một suy nghĩ bật lên trong đầu tôi rằng, cô này thật hống hách, làm công chức mà thái độ như vậy. Đúng là cửa quyền. Tôi không nói ra điều đó. Tôi không cãi. Tôi không đập bàn. Nếu nhìn bên ngoài, tôi vẫn là một người bình tĩnh. Nhưng bên trong, tôi đã bắt đầu phán xét người khác rồi. Tôi nhớ rất rõ cảm giác lúc đó. Trong đầu tôi liên tục đem cô ấy ra, so sánh với những nhân viên khác ở các quầy bên cạnh. Có người cười nhẹ với dân, có người hướng dẫn rất tận tình. Tôi nghĩ, cùng một môi trường mà người ta làm được tốt thế, sao cô này không làm được? Lúc đó tôi thấy mình đúng, rất đúng. Nhưng sau khi làm xong thủ tục, tôi đi ra ngoài. Trời vẫn nắng rất gắt. Tôi đứng cạnh xe mình vài phút và chưa nổ máy. Không hiểu sao lúc đó trong lòng tôi rất nặng. Không phải vì thái độ của nhân viên kia nữa, mà vì tôi đột nhiên nhìn thấy một điều. Đó là, từ đầu đến cuối, người khó chịu nhất hôm đó không phải cô ấy, mà là tôi. Tôi bắt đầu nhớ lại từng suy nghĩ của mình trong buổi sáng đó. Tôi khó chịu vì thời tiết. Tôi khó chịu vì giao thông. Khó chịu vì tiếng ồn. Khó chịu vì chờ đợi. Rồi cuối cùng, tôi trút tất cả sự khó chịu đó lên một người xa lạ. Dù tôi không nói ra, nhưng tâm tôi đã không thiện nữa rồi. Người tu luyện chúng ta đáng lẽ phải bỏ được những tâm này. Có phải vậy không?
Điều làm tôi sợ nhất hôm đó, không phải là tôi nổi nóng, mà là tôi đã tự cho mình quyền đứng ở vị trí của người đúng. Tôi nhận ra một điều rất đau rằng, nhiều khi người ta không cần la hét mới là xấu. Có những lúc, vẻ ngoài rất bình tĩnh, nhưng trong đầu lại đầy dao búa. Tôi từng nghĩ tu luyện là cố gắng nhẫn nhịn với người khác, nhưng hôm đó tôi mới thấy, có khi thứ khó nhẫn nhất là chính cái tâm tự cho mình đúng. Tôi ngồi trên xe, dòng xe tải vẫn chạy trước mặt, nắng hắt lên mặt đường trắng gắt. Tôi tự hỏi, nếu mình là cô nhân viên đó thì sao? Có thể cô ấy đã ngồi ở đó từ sáng sớm. Có thể hôm nay cô ấy đã tiếp hàng trăm người. Có thể trước tôi đã có vài người gây áp lực với cô ấy. Có thể cô ấy đang mang chuyện gia đình trong lòng. Có thể cô ấy mệt. Nhưng tôi đã không hề muốn hiểu điều đó vào lúc mình khó chịu đó. Tôi chỉ muốn bảo vệ cảm xúc của mình trước. Tôi thấy rõ cái ích kỷ rất nhỏ đó. Nó không dữ dội, không ồn ào, nhưng nó rất thật. Và đáng sợ ở chỗ, nó thường núp dưới cảm giác mình là người có lý. Tôi nhớ nhiều năm trước, khi mới bước vào tu luyện, tôi từng nghĩ, chỉ cần mình không tranh cãi với ai, không làm hại ai, sống tử tế là được rồi. Nhưng càng về sau này, tôi càng thấy cái khó nhất không nằm ở hành động, mà nằm ở từng niệm đầu tiên trong tâm. Một niệm coi thường người khác, một niệm phán xét, một niệm tự cao. Nó nhỏ lắm, nhỏ đến mức người ngoài không ai nhìn thấy, nhưng bản thân mình biết, và càng tu luyện, thì càng không thể giả vờ như không thấy nữa. Tôi từng đọc rất nhiều sách dạy người ta hướng thiện. Tôi từng nói với người khác về lòng bao dung. Tôi từng nghĩ mình hiểu chữ thiện. Nhưng hôm đó, chỉ vì một thái độ không vừa ý của người khác, tâm tôi lập tức biến sắc. Đến lúc đó, tôi mới biết, cái thiện của mình vẫn còn điều kiện. Người ta nhẹ nhàng với mình thì mình thiện. Người ta làm mình khó chịu thì tâm mình bắt đầu phân biệt. Vậy đó có thật sự là thiện không? Điều đau nhất của tu luyện là không thể tiếp tục lừa chính mình. Người thường thì có thể đổ lỗi cho hoàn cảnh, nhưng người tu luyện thì phải hướng nội ở chính mình, tức là phải quay lại nhìn mình trước nhất. Có phải vậy không? Tôi đã ngồi rất lâu dưới cái nắng hôm đó, chỉ để nghĩ một chuyện, đó là tại sao mình luôn muốn thế giới phải dịu dàng với mình, trong khi chính mình lại chưa đủ dịu dàng với người khác trong tâm. Rồi một khoảnh khắc rất lạ xảy ra. Tôi nhìn dòng người đi ra đi vào nơi làm thủ tục đó. Ai cũng mang vẻ mệt mỏi riêng. Người đàn ông mặc áo công nhân, cầm xấp giấy đã nhàu. Người phụ nữ dắt con nhỏ, vừa quạt vừa nhìn đồng hồ. Một bác lớn tuổi phải đeo kính, đọc từng dòng giấy tờ. Không ai thật sự dễ chịu cả. Ai cũng đang chịu áp lực của cuộc sống mình. Và cô nhân viên kia, có lẽ cũng chỉ là một con người, đang cố sống hết một ngày. Đột nhiên tôi thấy xấu hổ cho chính mình. Không phải vì tôi đã làm gì quá đáng, mà vì tôi đã quên mất rằng lòng từ bi phải bắt đầu từ những người làm mình khó chịu nhất. Tôi cứ nghĩ tu luyện là làm những điều lớn lao. Nhưng có khi, nó chỉ là khoảnh khắc mình muốn ghét một người. Nhưng cuối cùng, mình lại chọn cách để hiểu họ hơn. Đó mới thực sự là tu luyện. Khoảnh khắc đó, tôi thấy nhẹ đi rất nhiều. Không phải vì người khác và môi trường xung quanh thay đổi, mà vì cuối cùng, tôi cũng chịu nhìn thẳng vào phần chưa tốt của mình. Chịu hướng nội để nhìn lại bản thân mình. Đây là việc của người tu luyện như tôi cần phải làm. Tôi nghĩ xã hội bây giờ có một điều rất giống nhau. Đó là ai cũng mệt. Người dân mệt, nhân viên mệt, người lao động mệt, người làm cha mẹ mệt.
Và vì ai cũng mang áp lực trong lòng, nên con người ngày càng dễ nhìn nhau bằng sự phòng thủ. Chỉ cần ai nói hơi cộc một chút, là mình lập tức dựng lên bức tường trong tâm. Mạng xã hội cũng vậy. Người ta phán xét nhau rất nhanh. Chỉ vài giây là đủ để kết luận một con người tốt hay xấu. Nhưng có bao nhiêu người thật sự biết phía sau gương mặt đó đang xảy ra chuyện gì? Tôi nhận ra một điều. Xã hội không thiếu người hiểu đạo lý. Xã hội thiếu những người chịu dừng lại một giây để nhìn lại chính mình trước. Vì nhìn người khác rất dễ, nhìn lại chính mình mới khó. Và tôi đã từng như vậy. Tôi từng nghĩ mình đang sống tốt hơn nhiều người. Nhưng một ngày nóng nực, đông đúc, đầy tiếng còi xe và sự chờ đợi đó, đã làm lộ ra rất nhiều thứ còn nằm trong tâm tôi. Trên đường về, tôi chạy xe chậm hơn. Nắng vẫn nóng. Xe cộ vẫn hỗn loạn. Người ta vẫn chen nhau ngoài đường. Nhưng trong lòng tôi đã khác lúc buổi sáng hôm đó. Tôi không còn muốn trách ai nữa. Tôi chỉ thấy mình cần tu lại từ những điều rất nhỏ. Từ một ánh mắt, một ý nghĩ và một niệm vừa khởi lên trong đầu. Có thể nhiều người nhìn vào sẽ thấy chuyện này chẳng đáng gì. Đúng, nó rất nhỏ. Nhưng tôi hiểu rằng đời người thật ra không thay đổi bởi những chuyện lớn xảy ra vài lần, mà thay đổi bởi những niệm nhỏ lặp đi lặp lại mỗi ngày. Nếu hôm nay tôi không nhận ra tâm mình khi đối diện một nhân viên hành chính, thì ngày mai tôi cũng sẽ tiếp tục phán xét người thân của mình, phán xét con mình và phán xét người ngoài xã hội bằng cách tương tự. Tu luyện với tôi bây giờ không còn là cố tỏ ra mình tốt nữa, mà là dám nhìn thấy cái chưa tốt của mình, mà không trốn tránh nó. Có những ngày, người làm mình đau nhất không phải người ngoài, mà là khoảnh khắc mình phát hiện ra rằng tâm mình vẫn chưa thiện như mình từng tưởng. Nếu bạn từng có một khoảnh khắc giống tôi, bên ngoài vẫn im lặng, nhưng bên trong lại đầy phán xét, thì có lẽ chúng ta đều đang trên con đường tu luyện, học cách làm người tốt thật sự, và xa hơn, đó là học cách của người tu luyện. Cảm ơn bạn đã xem video này. Nếu có bình luận của bạn, tôi sẽ đọc, suy ngẫm. Trân trọng cảm ơn bạn.